nó mà đi xe đường đó không gặp. Con nói thiệt á, vô bến công mà đường nào không gặp cái con đó. Vô bến nào cũng gặp nó nếu mà nó đi xe. Rồi nó mà trốn đi lên cái con chó trên sofa là con lên giết nó đó luôn á. Có cho mượn cho thằng Kim hơn mà. Tôi nói tiền lầu từ trước giờ nha, lập rẻ là được là thấy thứ 5. Là con tính đó là 5 thấy tiền lầu á. Con tính đó là cái giá là 1,5 triệu đó là 1.020.000 á. 5 thấy nó tính ra không trả đủ tiền con cũng đặt nó nữa. Nó ở nhà trên. Ủa, hồi sáng thầy thấy nó rinh đồ nó đi làm mà. Tự xử đi. Cái mỏ lên chanh là gì đó. Chắc cũng tại cái mỏ bà vậy cho nên ổng không chịu trả. Đầu tiên thì trường chọn 4 chữ lóng, sau đó là Phú mới lựa cái bài gì đây là thực sự là mong muốn ở tiết mục này là mang lại hai cái màu sắc hoàn toàn khác biệt và có cái tức là cái thời gian và xuất hiện của hai bài hát thì hoàn toàn là xa nhau để tạo ra cái bản áp suất cho nó gọi là bất ngờ trong cuộc thi này. Bất ngờ lắm. Cảm ơn anh có điều gì chia sẻ trước khi về lại chỗ nhận xét? Thực ra bài hát Vì Lo là một ca khúc có những người có thanh niên và cũng đi hát Việt Nam